Cái đầu tiên mình mong muốn sau buổi học này là các bạn sẽ có một sự kết nối với nhau, có thể chia sẻ với nhau, hoạt động đội nhóm một cách tốt nhất, và các bạn có nắm vững được những cái công cụ cũng như là những cái kỹ năng để các bạn hoạt động kinh doanh hiệu quả, bùng nổ. Một buổi như hôm nay á là tôi đánh rất mạnh vào cái mong muốn, nó thể hiện cái mong muốn của boss Hương và đứa cá nhân tôi thấy là quan trọng nhất là bạn hãy kết nối với nhau. Các bạn đều là những người có thế mạnh, thế nhưng mà bây giờ thì mình chưa kết nối mạnh, và nếu như mình kết nối lại thôi chúng ta sẽ tương trợ giúp đỡ với nhau, và mình đẩy cái con thuyền chung chúng ta càng đi nhanh hơn, và qua đó thì tất cả các cá nhân chúng ta đều có được hưởng lợi ở đó. Với thời đại công nghệ bây giờ và tất cả những kênh truyền thông chúng ta đang có trên tay ấy, thì hiện tại bây giờ mình nên làm theo cách đừng dùng cái cách một chúng ta chuyển sang cái cách một cái nhiều hơn. Các bạn dựa vào cái hạnh phúc của mình, những cái hay là cái tình yêu của các bạn đối với con nhỏ nó cũng rất là khiến hàng ngàn cái tim rung động vì các bạn, bởi vì là ở ngoài kia, xã hội ngoài kia hàng nghìn người ta không có được cái đấy, hàng triệu người ta không có được cái đấy. Thế nên là khi mà bạn up lên thì họ sẽ khao khát và họ sẽ chú ý đến bạn. Có nghĩa là mình tận dụng mọi thứ từ gia đình, cuộc sống của mình, từ những cái đơn giản nhất, sơ sài nhất. Đấy, những điều bạn thích và những điều bạn ghét các bạn cũng sâu ra luôn. Thì mọi người sẽ rất là chú ý, và nó đấy, như quay lại cái vấn đề ban đầu tôi nói là cái vấn đề là nó là thật đấy, nên là mình khai thác không bao giờ hết. Các bạn khai thác gia đình bạn không bao giờ hết, khai thác bạn bè bạn không bao giờ hết, khai thác đi du lịch các thứ của bạn không bao giờ hết. Nhưng mà nếu mà dựng lên một cái hình tượng không đúng về mình thì nó sẽ hết thôi, và mình sẽ không đem lại cái hiệu quả tối ưu cho các bạn. Mình đến từ Hà Nội, thì hôm nay là khóa học kinh doanh thực chiến online do thầy Nguyễn Kiên Cường giảng dạy. Thì sau cái khóa học này mình cũng cảm thấy rằng là mình tiếp thu được khá là nhiều kiến thức bổ ích cho mình, là cái thứ nhất. Cái thứ hai là mình cũng học hỏi được ở các bạn rất là nhiều. Mình tới đây là được giao lưu học hỏi với các bạn là ở trên các tỉnh này, hoặc là ở chi nhánh của các bạn khác nữa. Ngày hôm nay mình đến cái buổi học này là do bên Cosu tổ chức. Sau cái buổi học này thì mình rút ra được rất là nhiều kinh nghiệm để về đào tạo lại cho đội nhóm của mình. Có những điều mà ngày xưa mình cũng đã từng nghĩ đến, nhưng mà là mình không biết phát triển nó bằng cách nào ấy. Thì sau buổi học ngày hôm nay thì mình cũng đã biết được nhiều cái để phát triển được nó. Và sau buổi học này thì mình sẽ truyền thêm cho đại lý, thêm chi nhánh và hoặc là khách lẻ của mình nhìn những cái việc mà tư vấn về da biết rõ là nhiều hơn, thì mình học hỏi tùy từng các đại lý ấy, để giúp cho bản thân mình tốt hơn. Thì tôi mong muốn rằng là hệ thống Cosu hãy vững mạnh nhanh lên, hãy trưởng thành nhanh lên và hãy đoàn kết mạnh hơn, bởi vì các bạn cũng đang có những cái áp lực cạnh tranh rất lớn ở ngoài kia, và các bạn cần phải nhanh chóng để chiếm lĩnh thị trường, và việc của bạn bây giờ là hãy đoàn kết và liên kết lại thôi. Cosu sẽ ngày càng phát triển, bởi vì mình tin rằng là người dẫn đầu của mình rất là giỏi, và mình tin rằng là hãng của mình sẽ ngày càng phát triển hơn nữa. Cảm ơn Phạm Thị Thu Hương cũng như là công ty Cosu rất là nhiều. Chúc buổi học thành công rực rỡ ạ.